Mẹ bố mày nhìn trông mày trông chán nhỉ. Tai này, tai cụp, tai xòe, nhìn xấu. Xấu không chịu được. Dạ, cắn nhau cho lắm vào. Ngu si. Ô tổ, nhìn trông giờ ra hồn chó không? Con tai vảnh lên, tai kia cụp xuống. Mẹ đang đẹp thì đi cắn nhau làm gì? Ăn no rồi dưỡng mỡ, mẹ đi cắn nhau với con bu lì. Nó to hơn mày gấp nhẹ mày. Hai ba lần như thế mà mày đòi đi cắn nhau, mày máu nhỉ? Bây giờ thành thương tật. Nhìn trông rõ là đẹp. Giờ tai cụp tai xòe. Trông có giống hồn chó không? Không phải. Cắn sưng hết cả tai lên. Không có dại nào, không có ngu nào bằng cái ngu này. Giờ mẹ còn vỡ mạch máu cơ. Nó sưng mẹ hết lên này. Lặn hết mấy lần rồi mà vẫn không hết này. Bố nhà mày. Đấy, trông cái mặt này, mặt đẹp chưa? Ừ? Mặt đần á, đần độn ngu si á. Đẹp mặt nhé. Người con đần này. Nhìn. Đấy, giờ nhìn đời bằng một con mắt thôi, nghe bằng một tai, tai kia là cụp xuống không? Giờ thành con điếc. Lông mi à? Đấy rồi. Lông mi bạch kim nhá. Nhìn lông mi bạch kim nhá. Nhìn lông mi của anh bạch kim nhá. Đấy. Rồi ơi là rồi. Mặt ơi là mặt, tai ơi là tai. Máu me be bét à. Cắn nhau đến bình thường nó cắn nhau á. 2-3 ngày thôi. À, bọn nó đã lành rồi, mình cắn nhau chục hôm rồi. Tai vẫn sưng. Gầy dọc đi. Xem răng nào. Đấy, cắn nhau rụng mẹ mất một cái răng cơ. Đâu rồi? Đây này, răng đây này. Cắn nhau rụng mất một cái răng luôn. Mẹ đã gọi là khớp cắn ngược rồi. Bây giờ lại còn mất mẹ một răng nữa. Nào đi chồng nhá. Đấy, răng. Răng này trông. Trông răng này 9630. Cũng đòi đi cắn nhau. Có tí gái vào máu phết nhỉ. Sĩ mấy con bút đồ đúng không? Có sĩ mấy con bút đồ không? Bố tổ. Chó mới chả má. Mẹ tài. Mai nó sưng lên nữa thì cho mày á. Cắt cái tai này đi. Nhá. Cắt. Cắt luôn. Trông điêu nhỉ. Tay xòe tay cụp nhìn trông nhỉ. Đúng rồi. Không ra cái hồn gì. Điêu. Đần. Có đần. Đấy, mặt nó cứ đần à. Đần thối à. Thế mà lúc cắn nhau á. À, sút cho mấy sút mà cũng không không gỡ ra được ấy. Nhưng mà nay thương tích gọi là đến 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 ngày hôm nay vẫn chưa khỏi đây. Mà bùn phá mà cũng như bít bùn ấy nhỉ. Mày có like tí máu bít bùn nào không vậy? Ở cái con đần này. Trời ơi là trời. Mắt thì á. Bớt này. Bớt đen này nhìn là biết là bướng rồi này. Đấy, bớt này. Bớt, bớt đây là bướng rồi. Khóa mày lại. Không cho đi chơi nữa. Không cho đi cắn nhau nữa. Sĩ mấy con bút đồ nào vào cắn con chó to gấp 2 gấp 3 mình. Sĩ bệnh sĩ chết trước bệnh tim về. Tai tủng lệch mẹ sang một bên. Sĩ lắm.